Hứa Khải hết lời khen ngợi Đàm Tùng Vận sở hữu vẻ đẹp hồn nhiên và quyến rũ, vẻ đẹp hai mặt, khi sự hồn nhiên và quyến rũ cùng tồn tại trong một con người, có những vẻ đẹp chỉ cần nhìn qua là hiểu, rõ ràng, dễ gọi tên, nhưng cũng có những vẻ đẹp khiến người ta phải dừng lại lâu hơn, không phải vì khó hiểu, mà vì không thể định nghĩa bằng một từ duy nhất, và với Đàm Tùng Vận, vẻ đẹp của cô chính là như vậy. Một câu nói trong buổi phỏng vấn khi được hỏi về bạn diễn, Hứa Khải không trả lời ngay, anh suy nghĩ một chút, rồi nói cô ấy rất đặc biệt, không phải lời khen hoa mỹ, nhưng cách anh nói lại khiến mọi người chú ý. Khi anh nói về vẻ đẹp của cô, anh tiếp tục cô ấy có thể rất hồn nhiên, dừng lại, nhưng cũng rất quyến rũ, theo một cách rất riêng. Cả trường quay im lặng một giây, vì đó không phải là lời khen thông thường, mà là một sự quan sát rất sâu, một nụ cười không phòng bị. Đàm Tùng Vận cười, không tính toán, không giữ hình tượng, chỉ là cười vì thật sự vui, những phản ứng rất trẻ con, cười lớn khi có chuyện buồn cười, ngạc nhiên một cách rõ ràng, đôi khi lúng túng rất đáng yêu, những điều nhỏ đó tạo nên một cảm giác rất thật. Sự hồn nhiên không thể diễn, trong giới giải trí mọi thứ đều có thể luyện tập, nhưng sự hồn nhiên thì không, và có lẽ đó là điều khiến anh chú ý đầu tiên, không phải vẻ đẹp sắc sảo, không ánh nhìn quá mạnh, không thần thái lạnh lùng, nhưng vẫn khiến người ta không thể rời mắt. Sự quyến rũ đến từ cảm xúc khi cô diễn, ánh mắt thay đổi, khi cô im lặng, không gian xung quanh cũng khác đi, không phô trương, nhưng rất cuốn hút, một vẻ đẹp trưởng thành rất nhẹ, không phải kiểu bùng nổ, mà là càng nhìn càng sâu, và chính điều đó khiến người đối diện bị cuốn vào lúc nào không hay. Phần 4, vì sao hai điều này lại đặc biệt khi cùng tồn tại? Hồn nhiên thường gắn với sự ngây thơ, quyến rũ thường gắn với sự trưởng thành, rất hiếm người có cả hai, nhưng ở cô lại rất tự nhiên, không cần chuyển đổi, không cần diễn, chỉ là chính cô ấy, và đó là điều khiến người ta nhớ mãi, không phải kiểu đẹp gây choáng, mà là đẹp theo cách ở lại rất lâu trong tâm trí. Cô không đáp lại ngay khi nghe anh nói, Đàm Tùng Vận chỉ cười, không phản bác, không nhận lời, một chút ngại ngùng rất thật. Cô cúi đầu, rồi nói nhỏ, anh nói quá rồi, nhưng ánh mắt lại không giấu được cảm xúc. Khoảnh khắc cả hai nhìn nhau, chỉ một giây, không ai nói gì, nhưng có một sự hiểu nhau rất rõ. Phần 6, khi lời khen trở thành điều khiến người ta tin hơn. Sau buổi phỏng vấn, câu nói đó được lan truyền, không phải vì viral, mà vì nó thật. Fan bắt đầu nói, anh ấy không chỉ khen, anh ấy hiểu cô ấy, và đó là điều khác biệt. Một vẻ đẹp không cần định nghĩa, vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận không nằm ở việc hồn nhiên hay quyến rũ, mà là cả hai cùng tồn tại một cách tự nhiên. Và có lẽ điều khiến Hứa Khải ấn tượng nhất không phải là cô đẹp thế nào, mà là cô không cần cố gắng để trở nên đặc biệt. Có những người không cần thay đổi để trở nên cuốn hút, chỉ cần là chính mình, cũng đủ khiến người khác không thể quên. Khi cảm xúc vượt qua ranh giới đồng nghiệp, có những điều ban đầu chỉ là ấn tượng, một lời khen, một ánh nhìn, nhưng theo thời gian nó không còn dừng lại ở đó, và đôi khi người trong cuộc là người nhận ra sau cùng. Anh bắt đầu để ý nhiều hơn, ban đầu chỉ là chú ý khi cô nói chuyện, sau đó là vô thức tìm cô trong đám đông, rồi dần dần mỗi khi cô không có ở đó, anh nhận ra những thói quen không còn bình thường, nhớ cô thích uống gì, để ý khi cô mệt, chờ cô xong cảnh quay, không ai yêu cầu, nhưng anh vẫn làm. Khoảnh khắc anh nhận ra một ngày khi cô cười với người khác, anh nhìn thấy, và trong một giây rất ngắn có một cảm giác lạ, không phải khó chịu, nhưng không còn là bình thường. Lúc đó anh hiểu mình không còn xem cô ấy như một đồng nghiệp nữa, không phải tình yêu sét đánh, không có khoảnh khắc đột ngột, không có cú sốc cảm xúc, chỉ là từng chút một, mong cảnh quay chung, mong được nói chuyện thêm, mong ngày làm việc kéo dài hơn. Những điều nhỏ đó lại nói lên rất nhiều. Khi cô trở thành một phần của ngày, không gặp thấy thiếu, gặp rồi lại không muốn rời đi, một cảm giác rất nhẹ nhưng rất thật. Khoảnh khắc vô thức khi cảm xúc lộ ra trước ống kính, một lần trong hậu trường, máy quay vẫn đang ghi, không ai chú ý, cô đang đứng ở phía xa, anh vô thức nhìn theo, không phải một cái nhìn thoáng qua, mà là nhìn rất lâu. Khi phát lại, mọi người mới nhận ra một hành động rất nhỏ. Trong lúc nghỉ, cô hơi lạnh, anh không nói gì, chỉ đưa áo khoác, không hỏi, không giải thích, chỉ làm. Khoảnh khắc chí mạng trong một buổi quay, cô suýt vấp, anh phản xạ rất nhanh, đỡ lấy cô, không do dự, sau đó anh mới nhận ra, và hơi ngại, nhưng khoảnh khắc đó đã bị ghi lại. Phản ứng của đoàn phim, một người nói nhỏ, anh ấy để ý cô ấy thật đấy, người khác cười, không phải để ý, mà là quan tâm rồi. Những lời trêu chọc bắt đầu xuất hiện, sao lúc nào cũng đứng gần vậy, ai cũng thấy rồi nhé. Anh cười, nhưng không phủ nhận rõ ràng, ánh mắt không thể giấu. Mỗi khi cô nói, anh nhìn, mỗi khi cô cười, anh cũng cười theo, không cần giải thích, ai cũng hiểu. Mọi thứ yên tĩnh, anh ngồi một mình, và nghĩ về một ngày vừa qua. Điều anh nhớ rõ nhất không phải cảnh quay, mà là những khoảnh khắc có cô. Câu hỏi không thể tránh, mình đang làm gì vậy, tại sao lại để ý nhiều như vậy, không cần suy nghĩ lâu, vì anh đã biết, chỉ là chưa nói ra. Kết
khi cảm xúc không còn là điều có thể giấu, có những điều có thể giữ kín, nhưng cảm xúc thì không, dù không nói, dù không thừa nhận, nhưng qua ánh mắt, hành động, những khoảnh khắc vô thức, Hứa Khải đã thể hiện rất rõ rằng Đàm Tùng Vận không còn chỉ là một người đồng nghiệp, có những tình cảm không bắt đầu bằng lời tỏ tình mà bắt đầu từ khoảnh khắc bạn nhận ra mình đã quan tâm đến một người nhiều hơn mức bình thường. Tại sự kiện, các diễn viên chính đã trò chuyện về những câu chuyện hậu trường khi quay bộ phim Em đẹp hơn sao trời. Từ Khai nhớ lại cảnh đám cưới trong phim, thật sự cảm giác như mình sắp kết hôn vậy, chưa bao giờ mình hồi hộp đến thế. Sau đó, họ cùng nhau diễn lại cảnh bế công chúa với Đàm Tùng Vận. Từ Khai liên tục khen ngợi cô, nói rằng Đàm Tùng Vận rất nhẹ và anh không hề mệt khi bế cô ấy lâu, khiến khán giả reo hò thích thú. Trong phần hỏi đáp, Đàm Tùng Vận được hỏi liệu cô đã thành thạo hình tượng ánh trăng trắng, hình tượng nữ chính lý tưởng hay chưa. Đàm Tùng Vận thẳng thắn thừa nhận rằng hình tượng của cô được định hình bởi vai diễn Căng Căng và cả những cảnh quay trong trường học với Di Sinh. Sau đó, cô hỏi một cách đầy ẩn ý, đây có phải là hình tượng của tôi không? Lần sau tôi sẽ thử một hình tượng khác. Hứa Khải, đứng bên cạnh cô, đã khen ngợi, tôi nghĩ đó là một tài năng. Dù bạn bao nhiêu tuổi, bạn vẫn luôn trẻ trung, xinh đẹp và quyến rũ. Trong phần tương tác, các diễn viên chính đã tạo dáng kinh điển của một CEO độc đoán và hô vang khẩu hiệu, bạn đẹp hơn cả ánh sao. Hiện tại, chưa có bằng chứng xác thực nào chứng minh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có mối quan hệ thân thiết và cả hai phía đều nhiều lần phủ nhận tin đồn tình cảm. Nguồn tin đồn, bạn gái cũ của Hứa Khải, Du Lý Sa, tiết lộ rằng Hứa Khải từng có mối quan hệ thân thiết với một nữ diễn viên cùng đóng trong một bộ phim truyền hình vào năm 2022. Thời điểm đó, Hứa Khải đang hợp tác với Đàm Tùng Vận trong phim You Are More Beautiful Than Starlight, làm dấy lên nhiều đồn đoán trên mạng. Tuy nhiên, tiết lộ này không đưa ra bằng chứng trực tiếp nào chỉ ra Đàm Tùng Vận, và những tương tác của họ chủ yếu được hiểu là các hoạt động quảng bá cho bộ phim. Tương tác công khai, cả hai chỉ đóng chung với nhau với tư cách là một cặp đôi trong bộ phim truyền hình năm 2024 You Are More Beautiful Than Starlight, và các hoạt động quảng bá trên chương trình truyền hình giải trí sau đó đều liên quan đến bộ phim. Những người trong ngành cho biết những tương tác như vậy thường được dàn dựng và cả hai phía đều nhiều lần phủ nhận tin đồn tình cảm. Thái độ của cả hai bên. Trong một cuộc phỏng vấn, Đàm Tùng Vận gọi Hứa Khải là đối tác đáng tin cậy, trong khi đội ngũ của Hứa Khải khẳng định rõ ràng rằng họ không có mối quan hệ cá nhân nào. Ngoài công việc, các nghệ sĩ đang hẹn hò thường cố tình giữ khoảng cách và những tương tác công khai của họ phù hợp hơn với logic quảng bá phim. Khoảnh khắc suýt thổ lộ khi trái tim đi trước lý trí. Có những lúc con người ta tưởng rằng mình kiểm soát được cảm xúc, giữ khoảng cách, giữ im lặng, nhưng rồi chỉ cần một khoảnh khắc đủ sâu, mọi thứ sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Sau một ngày quay dài, đoàn phim dần rời đi, ánh đèn tắt bớt, chỉ còn lại vài người, trong đó có anh và cô. Không khí yên tĩnh đến lạ, không còn tiếng cười ồn ào, không còn những lời trêu chọc, chỉ là hai người đứng cạnh nhau, một cuộc trò chuyện rất nhẹ. Cô hỏi, hôm nay anh mệt không? Anh lắc đầu, rồi hỏi lại, còn em? Những câu hỏi rất bình thường, nhưng ánh mắt không còn bình thường nữa. Khi cô cười, không vì điều gì đặc biệt, chỉ là một câu nói nhỏ, nhưng cô cười, và anh nhìn thấy, không rời mắt. Một giây im lặng kéo dài, không ai nói tiếp, không khí trở nên chậm lại, và trong khoảnh khắc đó, anh nhận ra mình không muốn rời đi. Khi cảm xúc vượt qua giới hạn, anh hít nhẹ, như đang chuẩn bị nói điều gì đó, một điều đã giữ rất lâu. Anh gọi tên cô, Tùng Vận. Cô ngẩng lên, ánh mắt rất gần, anh nghĩ. Anh dừng lại, chỉ một nửa câu, nhưng đủ để khiến không khí thay đổi hoàn toàn. Khoảnh khắc chí mạng, cô không cắt lời, không tránh ánh mắt, chỉ nhìn anh như đang chờ, và chính điều đó khiến anh không thể nói tiếp. Anh quay đi trong một giây, không phải vì không muốn nói, mà là quá thật, quá gần. Anh đổi câu, anh nghĩ, hôm nay em diễn rất tốt. Một câu an toàn, một câu quen thuộc, nhưng không phải điều anh định nói. Cô nhận ra, cô không hỏi lại, không ép anh nói tiếp, chỉ cười nhẹ, nhưng ánh mắt thoáng buồn, vì cô biết anh đã muốn nói điều khác. Không khí thay đổi hoàn toàn, không còn tự nhiên như trước, không còn vô tư, có một điều gì đó đã được chạm tới. Khi họ đứng cạnh nhau, không nói gì thêm, nhưng khoảng cách lại gần hơn, không phải về vị trí, mà là cảm xúc. Một câu nói rất nhỏ, khi chuẩn bị rời đi, cô nói, nếu có điều gì muốn nói, anh không cần vội. Một câu rất nhẹ, nhưng khiến anh dừng lại. Anh hiểu mình không thể giả vờ nữa, không thể coi như chưa từng xảy ra, không thể quay lại như trước. Cô cũng hiểu, không cần nghe trọn vẹn, chỉ cần một nửa câu cũng đủ, vì cảm xúc đã ở đó rồi. Kết, một lời chưa nói nhưng không còn là bí mật. Có những lời không cần nói hết, chỉ cần bắt đầu đã đủ để thay đổi mọi thứ. Khoảnh khắc đó, Hứa Khải không thổ lộ, nhưng cũng không còn giấu được nữa, và Đàm Tùng Vận cũng không còn là người không biết. Có những tình cảm không cần lời tỏ tình trọn vẹn, chỉ cần một nửa câu chưa nói cũng đủ để hai người hiểu nhau.